Liều lĩnh thế này họa chăng chúng nó đang bị ma nhập. Đường Tích Lịch là tay lão luyện nên chỉ cần dùng não một chút là y đã thấy có ẩn tình bên trong. Cái trò mèo mửa này có thể dọa được bổn đà chủ ta sao? Hai trường thổ kình như sấm. Đường Tích Lịch sau đó mượn phản lực phóng người lên cao quét mắt quan sát. Hắn ta lập tức phát hiện ra những dấu vết lạ, lập tức phóng người lần theo, là ở bên kia, không thể để hắn tìm thấy đại sư ca. Hai người truy mệnh và thiết thủ căng mình chiến đấu là để đẩy lui Đường Tích Lịch ra xa chỗ giấu Vô Tình, nhưng chuyện bại lộ hốt hoảng đuổi theo. Ha ha, kẻ đáng chết cuối cùng cũng phải chết. Đường Tích Lịch quả là tinh anh, không ngoài dự liệu đã tìm được tới chỗ của Vô Tình, không để sót đầu của một tên nào cả. Môn chủ nếu thấy đầu của Vô Tình là lễ vật mà ta dâng lên chắc sẽ rất vui mừng. Đường Tích Lịch không những tinh anh mà còn rất khéo léo trong các mối quan hệ. Hai tay hắn ta quán đầy kình lực, từ trên cao không chậm trễ lao người đánh xuống. Hai người truy mệnh và thiết thủ dù có nhanh nhưng cũng không thể nhanh bằng hắn ta, hốt hoảng bất lực chỉ còn biết chờ kết quả. Mục tiêu sắp tán mảng thì chợt có 4 luồng hào quang xé gió bay đến nhắm thẳng vào 4 yếu huyệt trên người Đường Tích Lịch. Hắn ta ngay lập tức phải thu tay về, toàn lực phòng thủ hộ thể. Là cao thủ ở phương trời nào? Có Tư Kiếm Đồng ở đây, ngươi đừng có hòng hãm hại công tử của bọn ta. Là 4 tên tiểu tử ư? Ta có bị hoa mắt loạn thị không đây? Định Thần nhìn lại sau khi tiếp đất. Đường Tích Lịch chán vã mồ hôi, không thể tin 4 luồng kình lực vừa tấn công y là của những thằng oắt con này. Người có ngon thì quyết một trận cao thấp với ta. Kim kiếm này tóc đã tốt hơn xưa. Đường môn toàn là một lũ bại hoại, không có ai là hào hán. Ngân kiếm hâm mộ sư phụ đến phát cuồng nên tóc rẽ hai mái, mặc đồ cũng tương đồng. Mặc kệ là gì, dám mạo phạm đến công tử thì hãy coi chừng. Đồng Kiếm nét mặt cương nghị nhìn già trước tuổi, gặp bọn ta thì đầu của ngươi khó giữ. Thiết Kiếm nhanh nhảu nóng nảy hung hăng hay lớn tiếng to mồm. Khoác lác vừa thôi, các ngươi muốn làm anh hùng thì chờ kiếp tiếp theo đi. Gặp lũ nít xanh pha đám lại còn nói nhiều. Đường Tích Lịch nghe mà phát quạo. Đường là một đà chủ mà bị 4 tên nhãi danh truy bức đến mức phải thối lui. Đường Tích Lịch thực sự đã nổi giận. Cuồng khí ập đến nhưng Tư Kiếm Đồng vẫn thủ vững tay nắm chắc kiếm xếp hàng ngay ngắn, chứng tỏ những ngày Vô Tình du ngoạn ở đất thục, Tư Kiếm Đồng đã không ham chơi chành màng việc luyện công. Nhìn khí thế của 4 nhóc tỳ này thì có thể thấy bọn chúng đã tiến bộ không ít. Đang hăm hở đi tới thì bỗng nhiên Đường Tích Lịch đứng sững người lại, gương mặt bặm trợn bỗng nhiên biến sắc. Nguyên nhân là do có một luồng khí lực mãnh liệt áp bức đến mức nghẹt thở phía sau lưng của y. Luồng khí này khiến y phải căng thẳng tột độ, mồ hôi thành giọt không biết tứa ra đầy mặt. Từ khi nào toàn thân căng cứng không dám vọng động. Người này là ai mà lại xuất hiện ngay sau lưng của ta? Người này là một cao thủ tuyệt đỉnh đến không thấy tiếng thở không nghe hơi, ghê gớm vô cùng. Đường Tích Lịch thân bất do kỳ không làm được gì, hắn ta bị luồng khí này giữ chặt như đang bị điểm huyệt. Người đó là cao nhân phương nào? Lúc này đám người đang loạn đả bên dưới chân núi cũng cảm nhận được luồng khí kình áp bức này mà phải dừng tay. À, thì ra không phải mà họ dừng tay là do có một người đang đứng từ trên dãy núi bên cạnh la hét. Phụng dụ thị của Gia Cát tiên sinh mời nhị vị gia chủ và các đồng đạo về Thần Hầu phủ, ai dám ngăn cản thì giết hết không tha. Người đang chống đao nói đó chính là Bàng Bối. Thì ra anh ta đã nhanh chân đi trước về kinh thành tắm rửa, nay đã kéo đồng bọn đến tiếp ứng đám Vô Tình đi sau. Người đang bắt nạt Đường Tích Lịch lúc này không phải ai khác mà chính là Gia Cát tiên sinh. Tại Thần Hầu phủ 3 ngày sau, Vô Tình lúc này thân thể bị lột sạch, người đầy kim châm, nhìn như con nhím nằm im không động. Diệp lão tiên sinh, tình hình của Nhai Dư thế nào rồi, có nguy hiểm đến tính mạng không? Yên tâm đi ông già, Nhai Dư tuy bị trọng thương nhưng không ảnh hưởng đến tạng phủ mà chỉ bị hôn mê do cơ thể suy nhược quá độ mà thôi. Hắn ta chỉ cần nghỉ ngơi một vài ngày là lại có thể sử dụng ám khí xuất thần nhập hóa ngày ấy thôi mà. Vậy thì tốt quá rồi, nhưng lão chỉ lo cho cô nương này thôi, chẳng lẽ đến cả Diệp lão huynh cũng không thể trừ được độc trong người cô ta sao? Không phải là không mà là đã qua trễ, độc dược của Đường môn vốn tịch ác vô cùng, lại thêm thời gian trúng độc quá lâu, quả thực lúc này thần tiên hạ phàm cũng khó mà cứu được, trừ phi. Thấy Diệp lão ấp a ấp úng, Gia Cát tiên sinh liền tiếp lời, vị cô nương trẻ đẹp này có tầm ảnh hưởng rất quan trọng đến Nhai Dư, chỉ cần có một tia hy vọng lão phu cũng không từ bỏ. Diệp lão tiên sinh cứ nói thoải mái. Sách dược lý có chép rằng ở vùng cực Bắc xa xôi có một loại linh chi màu đỏ pha vàng, nếu có nó dùng để pha chế thuốc thì con có cơ may chữa được. Chỉ tiếc là bao năm nay tôi vẫn luôn phái người đi tìm nhưng vẫn vô vọng, thời gian quá lâu nên đến ngay cả tôi cũng nghi ngờ không biết loại linh chi này có thật hay không. Cũng may là cô nương này đã được uống hồi thiên đan nên vẫn giữ được hơi thở thoi thóp, còn có thể cầm cự được bao lâu thì phải dựa vào ý chí và vận số của cô nương ấy. Chậc, tạo hóa này quả thật trớ trêu, chẳng lẽ chúng nó có duyên không phận. Gia Cát tiên sinh và Vô Tình thân như cha con, vì vậy ông cũng biết rất rõ thân thế của Diễm Nhi. Diệp lão vất vả rồi, ông về thong thả nhé. Khám chữa xong Diệp lão cáo từ Gia Cát trở về phủ. Tiên sinh ơi, công tử thế nào rồi ạ?
đã qua cơn nguy kịch các con có thể vào thăm rồi nhưng nhớ giữ yên lặng đừng có mà làm ồn. Tư Kiếm Đồng lúc nào cũng lo lắng cho Vô Tình nên sơn xác chạy đến hỏi han. Đã từ rất lâu rồi Tư Kiếm Đồng từng có hỏi Vô Tình, công tử Tàu ơi, người tốt và người xấu khác nhau ở cái chỗ nào? Vô Tình lúc đó đáp rằng người tốt thì có nhiều niềm vui hơn kẻ xấu. Tư Kiếm Đồng lúc đó có hỏi lại, phải chăng là vì người tốt được thiện báo nên mới sống vui vẻ có phải không? Vô Tình đáp rằng, ác báo thiện báo chưa chắc đã thành hiện thực ngay, nhưng người tốt có thể sống vui vẻ là vì họ có 4 báu vật mà kẻ xấu không thể có được. Đó là 4 báu vật gì vậy? Đó là tình nghĩa, lương tâm, huyết tình và nhân ái. Khi có được 4 báu vật này, con người ta sẽ không có làm chuyện xấu, trong lòng không có chuyện xấu hổ thì tự dưng sẽ sống vui vẻ thôi. Vậy ngoại hiệu của công tử là Vô Tình, đã thiếu hẳn đi một báu vật, vậy thì công tử là người tốt hay xấu? Ta cũng chưa từng nghĩ đến vấn đề này. Có thể ta là người tốt nhất trong mắt của người tốt, nhưng lại là kẻ thập ác trong mắt của kẻ xấu xa. Vì vậy sự vô tình của ta chỉ dùng để trừ gian diệt ác, tọa phúc cho lê dân bá tánh. Vì cứu phải cứu người mà lại cũng phải giết người như thế, trong lòng của công tử có thấy xấu hổ không? Có còn sống vui vẻ được không? Dù với lý do gì thì giết người không phải là chuyện vui, vì vậy trong lòng ta không xấu hổ nhưng lại có sự hối tiếc, chỉ có thể lấy niềm vui của bách tính để tự an ủi mình. Làm người tốt trong mắt người đời quả thật là rất khó. Tại sao công tử lại có thể chịu đựng lâu như vậy được? Một kẻ tàn tật như ta đã là thua kém so với người thường, nhưng không có nghĩa là cúi đầu trước số phận. Nếu không, dù có ăn ngon mặc đẹp, giàu sang phú quý cỡ nào cũng vô dụng không vui. Các con nên nhớ tính mạng có thể mất nhưng chi khí và lòng tin thì không thể để mất. Chỉ cần tâm của ta không xấu hổ thì địa ngục cũng là thiên đường. Giọt nước mắt thầm lặng lăn dài ẩn chứa nỗi nhớ và sự tôn kính của Tư Kiếm Đồng dành cho Vô Tình. Vì cái vị ân sư này không những truyền thụ võ công cho chúng mà còn dạy dỗ cho chúng lời hay ý đẹp cách để làm người. Chuyện Gia Cát tiên sinh đến cứu được mọi người kịp lúc không phải là chuyện trùng hợp ngẫu nhiên. Vì đám nghĩa sư viễn chinh bắc phạt đất Thục mấy tháng trời bặt vô tin tức, biết ông già ở nhà sẽ lo lắng nên ngay khi vừa vào đến đất Trung Nguyên Bàng Bối đã tách khỏi đoàn tàn quân, anh ta một mình đã nhanh chóng trở về Thần Hầu phủ nhiều chuyện. Được tin Gia Cát tiên sinh đã đích thân vác xác xuất chinh đón đầu ứng cứu. Nguy hiểm qua đi, mọi người chưa kịp vui mừng thì đã phải họp hội bàn bạc hậu sự. Vì Đường Môn vẫn chưa tận diệt mà các nước xung quanh thì ngày càng mạnh lên, bản thân Tống Triều thì tự cầm đá ghè chân giờ đây suy yếu, mảnh đất Trung Nguyên này sắp lại trải chiếu gầy sòng. Rầm, tiếng vô bàn của Ân Thừa Phong làm không khí u tịch của buổi họp đã có điểm nhấn. Tiền bối hãy nói cho vãn bối biết thực sự đang xảy ra chuyện gì. Thừa Phong huynh không được vô lễ. Chu Bá Vũ trải qua nhiều chuyện hoang đường giờ đã như con giun bị giày xéo nhiều lần, trở nên điềm đạm người lớn ra hẳn. Lão phu đây hiểu được tâm trạng hiện giờ của Ân trại chủ, cũng đã nắm được kết quả của trận chiến vừa rồi, nhưng thế sự phức tạp không phải ta cứ muốn là được, vì vậy mọi người hãy bình tĩnh để đối mặt với sự thật. To be continued.